Nỗi sợ hãi là một cảm giác vô cùng đặc biệt mà có lẽ đa số chúng ta đều không muốn trải qua. Thế nhưng, nhiều người lại sẵn sàng lăn xả vào những vùng đất chứa đựng những góc tối tăm nhất trong lịch sử nhân loại và coi đó như một trải nghiệm khám phá, bất chấp những nỗi ám ảnh và cả nguy hiểm cận kề. Hình thức du lịch ấy được gọi với cái tên Dark Tourist. Vậy điều gì khiến những trải nghiệm này trở nên thu hút, lấn át cả nỗi sợ hãi bản năng của con người? Có những tranh cãi gay gắt gì đang diễn ra xung quanh nó? Và nếu bạn là một người thích trải nghiệm, thích có được những cảm giác khi được đi tới những vùng đất ít có người dám đặt chân tới, thì bạn đừng nên bỏ qua video này. Hãy cùng nhau tìm hiểu loại hình du lịch kỳ lạ này nhé. Dark Tourist là gì? Du lịch đen, hay còn gọi là Dark Tourist, là một loại hình du lịch đặc biệt liên quan đến việc tham quan những địa điểm lịch sử có liên quan đến thảm họa, chiến tranh, tội ác và tử vong. Điều này có thể bao gồm việc tham quan các nhà tù, trại tị nạn, khu di cư, những nơi diễn ra các cuộc tàn sát hàng loạt hoặc thảm kịch thiên nhiên, như địa điểm bị tàn phá bởi các cơn động đất hoặc bão lụt. Trong thời gian gần đây, du lịch đen đã trở thành một chủ đề gây tranh cãi, với những ý kiến trái chiều về tác động của nó đến cảm giác đạo đức và văn hóa. Một số người cho rằng du lịch đen là một cách để học hỏi và tìm hiểu về lịch sử, đặc biệt là trong trường hợp của các sự kiện thảm kịch. Theo họ, điều này giúp cho những người tham gia du lịch đen có được sự hiểu biết sâu sắc hơn về những thách thức mà con người phải đối mặt trong lịch sử, từ đó giúp nâng cao sự nhạy cảm đạo đức của họ và tránh những sai lầm trong tương lai. Những trải nghiệm cần kề cái chết. Thành phố Fukushima, nơi từng hứng chịu thảm họa động đất, sóng thần khủng khiếp dẫn đến rò rỉ phóng xạ vào năm 2011 là một trong những ví dụ điển hình của du lịch đen hiện nay. Sau 12 năm, mặc dù số lượng dân cư quay trở lại nơi này để xây dựng lại cuộc sống đã tăng, nhưng khu vực vẫn bị chia thành những vùng xanh, cam, đỏ và hạn chế tối đa người di chuyển vào những vùng phóng xạ cao. Thế nhưng, bạn có thể tìm thấy một số tour xe buýt cho phép khách tham quan tiếp cận những khu vực hạn chế. Mặt nạ và máy đo nồng độ phóng xạ được trang bị để mọi người có thể ý thức và kiểm soát được sự nguy hiểm mà họ đang trải qua. Việt Nam chúng ta cũng là một nước có nhiều điểm du lịch đen nổi tiếng khắp thế giới. Du khách nước ngoài thường biết đến những địa danh lịch sử như địa đạo Củ Chi, địa đạo Vĩnh Mốc, hai địa đạo nổi tiếng gắn liền với cuộc chiến giành độc lập của quân dân Việt Nam trong thời kỳ kháng chiến Trung Mỹ. Thôn Mỹ Lai ở làng Sơn Mỹ, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi cũng là một địa điểm du lịch đen nổi tiếng. Nơi đây từng diễn ra cuộc thảm sát Mỹ Lai kinh hoàng khiến hàng trăm dân thường Việt Nam bao gồm cả phụ nữ và trẻ nhỏ bị binh lính Mỹ giết hại dã man, tàn bạo trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam. Tại sao Dark Tourist lại cực kỳ hấp dẫn? Từ hàng nghìn năm trước, con người đã luôn bị thu hút bởi những sự kiện đen tối và có phần giật gân. Họ đến xem những trận đánh đẫm máu tại đấu trường La Mã, chứng kiến những cuộc hành quyết xử tử phạm nhân tại địa điểm công cộng hay thậm chí theo dõi đại chiến Waterloo huyền thoại, bất chấp nguy hiểm có thể bị kéo vào cuộc chiến. Ngày nay, mặc dù không có những thống kê chính xác về số người tham gia những tour du lịch đen, ta vẫn có thể nhận thấy một xu hướng tăng khi ngày càng nhiều những dịch vụ thiết kế trải nghiệm này được mở ra ở nhiều nơi trên thế giới. Có lẽ, sự hiếu kỳ đối với những sự kiện đen tối vẫn phần nào nằm trong bản chất con người, dù là ở quá khứ hay hiện tại. Mặt khác, sự phát triển nhanh chóng của công nghệ thông tin cũng cho người ta cơ hội tiếp cận nhiều hơn với những câu chuyện ly kỳ và huyền bí của quá khứ, thôi thúc bản năng muốn được khám phá của con người. Trào lưu hay sự chiêm nghiệm lịch sử. Khi trào lưu du lịch đen xuất hiện, nó không chỉ làm dấy lên nỗi lo về sự an toàn mà còn khơi dậy một cuộc thảo luận sôi nổi về tính đạo đức của nó. Những bức hình du khách tạo dáng phản cảm tại những địa điểm mang lịch sử đau thương như trại tập trung Auschwitz hay những tàn tích của thảm họa Chernobyl khiến nhiều người không khỏi thất vọng và đặt câu hỏi về mục đích thật sự của những chuyến đi này. Phải chăng đó chỉ là phương tiện để thể hiện bản thân? Trên thực tế, trong hầu hết trường hợp, du lịch đen không xấu. Trong giới hạn an toàn nhất định, việc tận mắt chứng kiến những góc khuất của lịch sử cũng là một cách để con người thấu hiểu quá khứ, trân trọng hiện tại và chiêm nghiệm về tương lai. Vấn đề nằm ở chủ đích của mỗi cá nhân đằng sau quyết định tham gia vào những trải nghiệm này. Trong khi có người tìm đến du lịch đen như một cách để thỏa mãn sự hiếu kỳ và chinh phục của bản thân, thì cũng có rất nhiều người lại coi đây là một hành trình ý nghĩa để thật sự ý thức được sức nặng của những góc khuất trong cuộc sống và lịch sử mà khó lòng có thể cảm nhận sâu sắc chỉ thông qua những dòng tin trên mạng. Một du khách đã kể lại trải nghiệm của bản thân mình về chuyến đi Pompeii, nơi diễn ra thảm họa phun trào núi lửa khủng khiếp năm 79 sau công nguyên khiến cả thành phố chìm trong đổ nát. Giữa những tàn tích và hàng nghìn thi thể còn tồn tại dưới những lớp nham thạch, mình hiểu thêm về những góc khuất của lịch sử nơi này, từ sự phân hóa giàu nghèo,
những rối ren trong xã hội cho đến thảm họa đã xóa sổ cả một nền văn minh thịnh vượng. Vì vậy, dù ban đầu hơi ngần ngại vì địa điểm có phần đáng sợ, mình vẫn thấy chuyến đi này giúp mình học được nhiều điều. Theo quan sát của mình, đa số du khách tới đây đều giữ thái độ chừng mực. Họ có chụp ảnh cảnh vật xung quanh nhưng không thái quá và vẫn thể hiện sự tôn trọng dành cho một địa điểm lịch sử đau thương trong quá khứ. Để giải quyết các tranh cãi và ý kiến trái chiều về du lịch đen, các chính phủ, tổ chức phi chính phủ và các nhà hoạt động xã hội đang cố gắng xây dựng các quy định và hướng dẫn cho du lịch đen để đảm bảo rằng nó được thực hiện một cách đạo đức và bảo vệ môi trường. Nhiều địa điểm du lịch đen cũng đã chấp nhận các quy định và hướng dẫn này để đảm bảo rằng hoạt động của họ không gây hại đến môi trường và di sản văn hóa, đồng thời tôn trọng nạn nhân và gia đình của họ. Cuối cùng, việc thực hiện du lịch đen hay không là một quyết định của từng người và từng tình huống cụ thể. Do đó, trước khi quyết định tham gia du lịch đen, cần phải suy nghĩ và đánh giá kỹ các ảnh hưởng của hoạt động này đến cảm xúc, tâm lý và đạo đức của mình.